Tập trước, Cố Tiêu dẫn Tô Nam Tinh về phòng, rồi đưa cho cậu bé một viên kẹo. Cháu và cô của cháu sao đột nhiên lại xuống nông thôn vậy? Cháu đánh răng rồi. Không ăn kẹo được đâu. Như thế này đủ không? Cô cháu cho cháu còn nhiều hơn cả gói của chú nữa. Đứa trẻ này và cô của nó đều kỳ lạ giống nhau, xem ra chẳng hỏi được gì rồi. Cố Tiêu chuẩn bị nằm xuống ngủ. Nhưng Tô Nam Tinh đột nhiên ngồi bật dậy. Chú ơi, chú quên đánh răng rồi. Sáng hôm sau, Tô Thành Nhiễm sau khi ăn sáng, dẫn Nam Tinh ra đầu làng, chuẩn bị tham gia công việc thu hoạch mùa thu hôm nay. Hai người vừa đến đầu làng, lập tức thu hút sự tò mò của mọi người. Thanh niên trí thức xuống nông thôn sao lại dẫn theo cả trẻ con vậy? Nghe nói nhà cô ấy có hoàn cảnh đặc biệt, nên dẫn cả cháu trai xuống nông thôn cùng. Cô ấy còn có họ hàng với nhà đại đội trưởng nữa. Thì ra là vậy, chẳng trách đại đội trưởng chăm sóc họ thế. Trông cô ấy mảnh mai yếu ớt thế kia, nhìn là biết không quen làm việc đồng áng. Mọi người nói xem cô ấy có dựa vào quan hệ với đại đội trưởng để làm biếng, rồi lấy điểm công không? Đang nói chuyện thì ba thanh niên trí thức khác hớt hải chạy đến, chạy về phía đầu làng. Phòng hai người được phân thế nào? Phòng tôi chẳng khác gì chuồng heo, hại tôi cả đêm không ngủ được. Thôi đừng nhắc nữa, tôi cũng trằn trọc mãi không ngủ nổi. Chắc chỉ có chỗ của Tô trí thức là tốt hơn chút thôi. Đừng nói nữa, người ta có quan hệ với đại đội trưởng, mình sao sánh bằng được. Do uống nước suối linh, thính giác của Tô Thanh Nhiễm ngày càng nhạy, nhưng cô chẳng định để tâm mấy lời bàn tán này. Điều cô quan tâm bây giờ là làm sao không tụt hậu, để đại đội trưởng được nở mày nở mặt mới là quan trọng. Thấy mọi người đã đến đủ, đại đội trưởng bắt đầu buổi họp động viên hôm nay. Chuẩn bị tinh thần, động viên mọi người. Lãnh đạo công xã nói với tôi, nếu đội ta còn làm không tốt, thì sẽ bị sáp nhập vào đội khác thật đấy. Các đồng chí, sắn tay áo lên mà cố gắng làm nhé. Sau đó, mọi người cầm nông cụ ra đồng. Đi làm, đại đội trưởng hướng dẫn sơ qua cho 4 trí thức, rồi để họ tự xoay sở. Khi ba người kia còn đang ngẩn ra, Tô Thành Nhiễm đã cầm liềm xuống ruộng. Làm việc đồng áng, chỉ nhìn thôi thì không học được đâu, phải tự tay làm mới hiểu. Dần dần, Tô Thành Nhiễm cũng nắm được cách. Cô cắt lúa phía trước, Tô Nam Tinh đi phía sau, nhặt những bông lúa rơi vãi. Nên dù Tô Thành Nhiễm không làm nhanh nhất, nhưng lại là người thu hoạch sạch sẽ nhất. Là một mạch 2 tiếng đồng hồ. Tô Thành Nhiễm khó nhọc đứng thẳng lưng, nhìn quanh một vòng, thấy mình vẫn chưa phải người chậm nhất, nên cô dừng lại, dẫn Nam Tinh ra bóng cây nghỉ ngơi. Cô nói xem ông bà và bố mẹ cháu làm việc gì? Có mệt thế này không? Cô cũng không rõ. Đợi xong vụ thu hoạch, cô sẽ tìm cơ hội đi xem, rồi về kể cho cháu. Đang lúc cô cháu trò chuyện, cô cố bước tới, nhìn khu vực Tô Thành Nhiễm phụ trách. Cô ấy ngạc nhiên tột độ. Đồng chí Tô, đây đều là cô làm à? Lần đầu làm thôi, còn chưa quen lắm. Cô làm thế này là tốt lắm rồi, hơn hẳn ba người kia. Cô nghỉ một lát đi, trưa nay tôi làm cơm xong sẽ mang ra. Vậy phiền cô quá. À cô Cố, cho Nam Tinh về cùng cô nhé. Không cần đâu cô, cháu không mệt. Thôi nào Nam Tinh ngoan, về giúp cô Cố làm việc nhà nhé, đi đi. Nghe vậy, Tô Nam Tinh ngoan ngoãn gật đầu. Đợi hai người đi khỏi, Tô Thành Nhiễm uống thêm vài ngụm nước suối linh, rồi lại ra ruộng lúa làm tiếp. Cắt lúa đòi hỏi một nhát liềm phải nhanh. Chính xác là công việc cần quen tay mới giỏi. Dù là lần đầu làm, người phụ nữ trước mặt lại làm đặc biệt tốt. Mọi người nhìn thấy đều rất hài lòng, nhưng mấy trí thức cùng đến lại tỏ ra không vui. Cô ấy làm chăm quá, làm bọn tôi trông như chẳng ra gì. Đúng vậy, nếu cả 4 chúng ta đều làm tệ, thì còn đỡ nói. Giờ biết làm sao đây? Thôi đừng nói nữa, cúi đầu làm đi. Lúc này, Cố Tiêu vốn chẳng bao giờ làm việc, nhìn bóng lưng vất vả của Tô Thanh Nhiễm, cũng lặng lẽ cầm liềm lên, đi về phía khu vực của Tô Thanh Nhiễm. Đến trưa, mọi người tụ tập dưới bóng cây bên bờ ruộng, ăn bánh đơn giản. Nhà nào khá hơn thì được uống canh đậu xanh. Cô làm mệt cả sáng rồi, chỉ uống một bát canh đậu xanh đủ không? Không sao cô ạ, tôi không đói lắm. Thấy Tô Thành Nhiễm không chịu ăn thêm, cô cố lấy bát canh đậu xanh trong tay Cố Tiêu, đưa qua cho cô. Uống thêm bát nữa đi, chiều còn phải làm cả buổi nữa đấy. Không cần đâu, không cần đâu, tôi ăn ít lắm.
Cô cứ để anh ấy uống đi, cho anh ta uống cũng phí thôi. Cả ngày chẳng làm gì cả. Tô Thành Nhiễm khó từ chối lòng tốt, đành miễn cưỡng uống thêm một bát canh đậu xanh. Còn Cố Tiêu đứng một bên khát khô cổ, lặng lẽ tự rót cho mình bát nước lạnh. Ăn chưa xong chẳng bao lâu, mọi người lại xuống ruộng tiếp tục cắt lúa. Tô Thành Nhiễm nghĩ rất đơn giản. Làm xong sớm, để sớm tìm cơ hội hỏi thăm tung tích gia đình. Không làm mất mặt đại đội trưởng và cô Cố là được. Không ngờ thật, Tô Trí Thức trông mảnh mai thế này, mà làm việc chẳng chậm chạp chút nào. Cô Cố, rốt cuộc Tô Trí Thức vì chuyện gì mà phải dẫn đứa nhỏ xuống nông thôn vậy? Cô Cố ngại ngùng, không biết trả lời sao. Đang lúng túng thì Cố Tiêu bước tới. Tôi bảo mấy cô sao còn rảnh rỗi tán gẫu thế này. Lát nữa tính điểm công, để con gái thành phố vượt mặt thì chẳng hay đâu. Thằng nhóc này, bình thường làm việc chẳng thấy mặt. Hôm nay mặt trời mọc đằng Tây rồi à? Thôi đi, đi, xuống ruộng làm việc nào. Thế là bận rộn đến tận chiều tối. Đại đội trưởng nhìn thành của hôm nay, cười tươi tít mắt. Tô Thành Nhiễm biểu hiện tốt nhất, được khen ngợi nhiệt tình, nhận được 8 điểm công. Nhưng cô lại chẳng cười nổi. Người đau ê ẩm khắp nơi. Tay còn bị phồng rộp mấy chỗ. Vừa vào phòng, cô mệt đến mức nằm vật ra sàn. Nghe tiếng động, Tô Nam Tinh và mọi người lập tức chạy tới. Cô ơi, cô sao vậy? Cô không sao, chỉ mệt quá thôi. Con bé này, nghỉ ngơi sao lại nằm dưới sàn? Cháu sợ làm bẩn giường ạ. Nghe nói con gái thành phố thích sạch sẽ. Hóa ra là kiểu sạch sẽ này. Nghe cô nói kia, Tiểu Tô, nghỉ một lát đi, đừng để ý nó. Nghe vậy, Tô Thành Nhiễm nào dám tiếp tục nghỉ ngơi. Cô Cố ban ngày cũng phải đi làm. Rảnh lúc nào thì nấu cơm mang ra. Cố Tiêu làm xong còn đốn củi gánh nước. Đại đội trưởng thì việc còn nhiều hơn. Ngay cả Nam Tình cũng biết giúp nhóm lửa. Đợi mọi người đi khỏi, cô lập tức lấy từ túi ra 2 bao gạo trắng và bột mì. Đi về phía nhà bếp. Cô cũng mệt cả ngày rồi. Hay tối nay để cháu nấu cơm nhé. Đây là gạo và bột mì cháu mang từ thành phố về. Mọi người cùng ăn. Sao cháu mang nhiều đồ thế này? Bột mì ngon thế này, cháu giữ lại cho Nam Tinh ăn đi. Cháu không thích ăn một mình. Ăn thì cùng ăn. Nam Tinh, cháu ra chuồng gà xem có trứng không. Hôm nay ai cũng mệt vừa hay. Cô sẽ luộc hết cho mọi người.